Với mẫu móc này các bạn có thể sử dụng làm móc khóa, hoặc làm trang giấm tủ lạnh, hoặc là mình trang trí góc học tập. Và đặc biệt trong video này mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cách để mà các bạn đánh dấu hàng móc mà không sử dụng kim đánh dấu. Vì thế các bạn hãy ở lại cùng mình cho đến hết video nha. Rồi bây giờ chúng ta hãy chuẩn bị kim và len cùng nhau móc bộ thức ăn này nha. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau móc cái bánh mì kẹp này. Thì mình cũng móc cái phần vỏ bánh, sau đó sẽ móc rau xà lách và xúc xích ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu từng bước một. Mọi người sẽ tạo vòng tròn ma thuật và móc vào vòng tròn ma thuật này 8 mũi đơn. Sau khi có đủ 8 mũi đơn rồi, mọi người sẽ rút cái đoạn dây này để thu nhỏ vòng tròn ma thuật lại. Và mình sẽ móc mũi dời qua cái đầu đơn đầu tiên nè, để mình kết hàng lên một bính. Hàng móc thứ hai ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi tăng. Mình có thể đánh dấu lại. Rồi qua chân móc tiếp theo mình móc mũi tăng. Qua chân móc tiếp theo mình cũng móc mũi tăng. Và ở mỗi chân móc chúng ta sẽ lặp lại như vậy, chúng ta móc mũi tăng cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ hai này các bạn sẽ có 16 chân mũi. Hàng móc thứ ba ở chân móc đầu tiên này mình móc một mũi đơn. Rồi chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Lúc này mình sẽ lặp lại cụm móc một mũi đơn, một mũi tăng, mình lặp lại cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ ba mình sẽ có 24 chân mũi. Hàng móc thứ tư, chân móc đầu tiên mình sẽ móc một mũi đơn. Rồi chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Rồi chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi đơn. Rồi lúc này mình sẽ lặp lại toàn bộ cụm móc này, một đơn, một tăng, một đơn, và chúng ta lặp lại cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ tư này các bạn sẽ có 32 chân mũi. Ở hàng móc thứ 5 và hàng móc thứ 6 này mọi người sẽ móc theo công thức tăng tịnh tiến mà mình sẽ để trên màn hình ha. Khi kết thúc hàng móc thứ 6 này mình sẽ kéo đoạn len ra như thế này và chúng ta cũng cắt len đi. Sau đó mình cũng giấu len thừa vào bên trong ha. Như vậy là mình đã hoàn thành xong phần vỏ bánh rồi nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc cái đoạn xúc xích. Thì mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật và mình móc vào đây là 5 mũi đơn. Rồi sau khi mà có được 5 mũi đơn mình sẽ rút nó lại như thế này. Và mình sẽ đưa kim qua cái chân mũi đơn đầu, cái đầu mũi đơn đầu tiên nè. Mình sẽ không có móc mũi dời kết hàng ha. Mình sẽ móc qua đây là một mũi tăng, mũi đơn đầu tiên ha. Mình tiếp tục đưa kim qua cái chân đó và mình móc tiếp mũi đơn thứ hai là chúng ta đã thực hiện xong mũi tăng. Thì mình sẽ đánh dấu lại bằng một cái sợi len khác màu để mình biết được cái mũi nào là cái mũi mà mình bắt đầu hàng đó. Như thế này ha. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục móc chân móc tiếp theo, mình sẽ móc một mũi đơn. Có nghĩa là sau khi mình móc mũi tăng rồi mình sẽ móc mỗi chân móc một mũi đơn, mình móc 3 đơn ha.
Rồi qua đây mình còn lại chân móc cuối cùng nè, mình sẽ móc vào đây mũi tăng. Rồi lúc này mình đã hoàn thành xong hàng móc thứ hai và mình có tổng cộng là 7 chân mũi ha. Rồi mình sẽ tiếp tục móc hàng móc thứ ba. Mình móc qua đây một mũi đơn. Rồi qua chân tiếp theo mình móc tiếp một mũi đơn. Ở hàng móc thứ ba này mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn. Mình móc cho đến hết hàng thì mình cũng có là 7 chân mũi ha. Rồi sau đó là từ hàng móc thứ tư cho đến hàng móc thứ 9 mọi người sẽ lặp lại cách móc giống như hàng móc thứ ba, là mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn và mình móc được 7 mũi đơn cho mỗi hàng ha. Mình móc đến hàng thứ 9. Rồi lúc đó thì mình sẽ gặp lại nhau ha, chúng ta sẽ cùng móc. Lúc này khi mà mình móc xong đến hàng móc thứ 9 này nè, mình sẽ kéo len ra như một đoạn như thế này, sau đó mình mới cắt len ha. Rồi mình sẽ sử dụng kim khâu len để mình giấu len. Thì đến đây mình sẽ đưa kim qua cái dây phía bên ngoài như thế này của mỗi chân móc ha. Đây mình sẽ đưa kim qua dây phía bên ngoài nè, mũi thứ 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rồi có được 7 chân. Sau đó mình sẽ rút mạnh ha. Đó. Mọi người sẽ thấy nó thu lại. Đó. Rồi chúng ta sẽ giấu đi cái phần len này vào bên trong của cái dây xúc xích ha. Rồi. Rồi lúc này mọi người sẽ cắt cái đoạn len này đi. Rồi chúng ta sẽ kéo cái len đánh dấu này ra. Như vậy là chúng ta đã có cái đoạn xúc xích rồi. Rồi mình sẽ dùng len màu đỏ này để mình thêu tương ớt ha. Mình thêu tương ớt lên. Này, mình cứ làm như thế này. Rồi mình nghĩ như vậy là được rồi. Mình sẽ đưa cái đoạn len thừa này xuống phía dưới và mình sẽ cắt nó đi. Đến cái phần này thì mình sẽ dùng cái kim để mình kéo nó qua. Rồi chúng ta sẽ móc rau xà lách. Hàng đầu tiên này chúng ta sẽ móc một dây bính với 7 mũi bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rồi mình quay lại từ chân thứ hai này, mình móc vào đây một mũi đơn. Chân tiếp theo mình móc mũi đơn và mình sẽ móc mũi đơn cho đến chân móc cuối cùng. Thì mình sẽ móc được 5 mũi đơn. Rồi còn lại chân móc cuối cùng nè, mình sẽ móc vào đây là 3 mũi đơn chung chân. 1, 2 và 3. Rồi lúc này mình sẽ qua bên đây mình móc đối xứng và đồng thời sẽ kẹp cái đoạn len thừa này vào ha. Rồi mình qua chân móc này mình móc vào đây là 1 mũi đơn, 2,
3, 4. Còn lại chân móc cuối cùng này mình sẽ móc vào đây là 2 mũi đơn chung chân. Rồi 2 mũi đơn chung chân này cộng với cái mũi đơn đầu tiên này nó sẽ là 3 mũi đơn ha. Mình móc vào cái đầu mũi đơn đầu tiên này 1 mũi dời nè. Đó, như vậy là mình đã kết thúc hàng móc thứ nhất. Để móc hàng móc thứ hai thì trước hết mình sẽ lên một bính, và ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc là 2 mũi nửa kép chung chân. 1, 2. Đó, mình sẽ đánh dấu nó lại. Rồi 4 chân móc tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân móc là 1 mũi nửa kép. 1, 2, 3 và 4. Qua chân móc tiếp theo này mình móc 2 mũi nửa kép chung chân. Rồi tiếp tục qua đây mình móc 1 mũi nửa kép. Rồi qua bên chân móc tiếp theo này mình móc 2 mũi nửa kép chung chân. Rồi qua cái phía bên đây mình sẽ móc đối xứng, thì mỗi chân móc mình sẽ móc 1 mũi nửa kép và chúng ta móc 4 mũi nửa kép. 1, 2, 3 và 4. Rồi qua chân móc tiếp theo này mình móc vào đây 2 mũi nửa kép chung chân. Rồi lúc này chúng ta còn lại chân móc cuối cùng mình sẽ móc 1 mũi nửa kép. Rồi, gỡ kim đánh dấu để mình móc mũi dời kết hàng. Hàng móc thứ ba mình sẽ móc như sau. Trước hết mình sẽ móc lên 5 mũi bính. Rồi mình qua chân móc tiếp theo mình sẽ móc 1 mũi dời. Rồi mình tiếp tục móc lên 5 mũi bính. Qua chân móc tiếp theo mình móc 1 mũi dời. Chúng ta sẽ lặp lại cái cách móc như vừa rồi và chúng ta sẽ móc hết hàng nha. 5 mũi bính, qua chân móc tiếp theo mình móc 1 mũi dời. Chúng ta sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng. Thì sau khi mình móc đến chân móc cuối cùng này mình sẽ cắt len và mình sẽ kéo cái đoạn len thừa này xuống phía dưới ha. Rồi chúng ta sẽ tiến hành dán các chi tiết lại để tạo thành bánh mì ha.